Mình bắt được 3 con lục bình con, nó có 3 cái ngó trắng. Cái ngó này về có thể muối chua được, có thể làm được nhiều món ăn ngon. Mình gọt này mà không để ý là bay miếng da luôn á. Thím Ba có bị bay da tay bao giờ chưa? Chưa bao giờ luôn. Mình cầm gì đâu có bay được. Trời ơi, sảy mất tiêu. Quên. Trời, mình đưa lên cho thèm chứ. Rồi, gạo cải trời. Cải trời. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, phía sau mình là cô Ba. Và hôm nay mình và chú Ba bên kia, mọi người có thấy chú ngoài cổng không? Và hai chú cháu sẽ đi ra ngoài sông. Sông đây là sông nước đục đúng không cô? Nước trong, có nước đục. Dạ đúng rồi, sông tên là sông nước đục. Và mình sẽ đi hái ngó lục bình với lại hái rau đồng về nấu bữa ăn thiệt là hoành tráng. Vậy nha, bây giờ mình và chú sẽ cùng nhau lên xuồng và đi ra ngoài sông. Hình như là xuồng ba lá luôn á mọi người ơi. Mọi người có thấy là chiếc xuồng nó có 3 miếng dán ghép lại không? 1 miếng, 2 miếng và 1 miếng chính giữa. Cho nên người ta gọi là xuồng ba lá. Giờ mình sẽ leo lên đây với chú. Đáng lẽ phải gọi chú Ba thì phải gọi là thím Ba đúng không chú? Phải gọi là thím Ba mới đúng. Mà tại vì là trong văn nói của mình thì mình quen kêu là cô chú. Chứ thiệt ra gọi như vậy là không có đúng lắm. Dạ con lên rồi. Cái này lên là phải ngồi xuống nha mọi người, đứng là nó lắc á. Rồi, thím Ba đang đứng ở trên. Con đi với thím Ba? Dạ. Chỗ mà mình đang ở là ở Hậu Giang á mọi người. Mọi người sẽ thấy là ở ngoài con sông có rất là nhiều dừa nước mọc ở hai bên. Đây là quỷ lục bình nè mọi người. Lát nữa mình sẽ đi hái tụi nó về ăn thịt á. Ở phía trong đây là cái nhánh sông nhỏ. Bây giờ mình sẽ đi qua đây là cái sông nước đục hồi nãy mình nói là sông lớn hơn. Và dọc hai bên sông mọi người sẽ thấy có rất là nhiều lục bình. Chú Ba sẽ chở mình đi qua bên kia, đám rau nhút bên kia trước để hái rau nhút. Mà hư hết trơn rồi. Dạ. Hư hết trơn rồi. Hư hết hả? Chúng này mai gì xịt hút từ vô với. Dạ. Rau nhút này là mình trồng hả chú? Trồng không mà ta trồng. Dạ. Mà cái tháng này bị dơ ba cái nước tiêu hết trơn. Nó bị tàn hết rồi nè mọi người ơi. Thành ra là không hái rau nhút được. Nó lụi hết trơn rồi chú. Dạ. Rồi. Mọi người sẽ thấy bên đó là lục bình. Cái này là người ta cũng rào lại để cho lục bình nó giữ trong đó để mình hái từ từ đúng không chú? Dạ. Ở đây mình thấy người ta cũng hái nhiều nè. Thường mà hái mất cái đọt rồi thì nó sẽ tàn luôn nguyên cái cây lục bình. Nhưng ngày hôm nay mình không những hái cái củ hũ, cái đọt lục bình không đâu, mà mình sẽ hái luôn cả cái ngó lục bình. Hai chú cháu có đem theo cái rổ. Dạ. Ở trên sông có rất là nhiều ghe tàu chạy qua cho nên mọi người sẽ thấy hơi ồn. Đây. Dù mình đã cặp vô phía trong của cái lục bình rồi nhưng mà mỗi lần ghe chạy qua thì sóng nó vẫn dập dìu mọi người ơi. Thường mà mình hái đem bán á chú Ba, một ngày mình hái được mấy ký? Giỏi lắm, cái này 3-4 kg thì chết luôn. Giỏi lắm là 3-4 kg rồi ha. Mà 1 ký mình bán được nhiêu tiền? 20.000. Dạ. Nhưng mà không có ngó hùng. Mình lục bình mùa này thì có vẻ nó ít ngó với lại ít tốt bằng. Nó bị nước mặn nó chết nó hết.
Mùa mưa rồi mà nước mặn vẫn còn vô ha. Dạ. Cái lục bình ở miền Tây mọi người, ngoại trừ cái phần thân lục bình cao cao vậy nè, cái mình của nó mình có thể đem lên phơi khô và mình có thể đan lục bình thành những cái vỏ, những cái đồ thủ công mỹ nghệ. Xong rồi mình có thể băm nhuyễn nó cho vịt cho gà ăn. Xong rồi người mình thì mình có thể ăn được cái bông lục bình. Mùa này thì không có bông cho lắm, nhưng nên chú cháu chỉ hái được cái ngó lục bình với lại cái đọt non ngó lục bình. Ngó lục bình, mọi người sẽ nhìn thấy đây là cây lục bình chúa và nó chết rồi, nó tàn rồi, thấy không? Nó tàn rồi, nhưng mà nó có đẻ ra mấy cái con nè trong thân của nó, mọi người thấy không? 1 con, 2 con đó, thì mình bứt cái con nó ra. Đây còn nữa nè. Wow. Đây là cái con bự của nó, mình sẽ hái cái ngó này để làm muối chua được. Còn cái đọt này, mọi người thấy cái lá ở chính giữa mà nó còn bao bởi một cái lá khác, đây là cái đọt này còn non, mình có thể bứt ra lấy cái đọt này luôn. Đó, cái đọt này về ăn cũng ngon lắm. Thiệt ra bây giờ mình vẫn có thể ăn được luôn mọi người, nếu mà không ngại. Nó sẽ mềm mềm, giòn giòn, thơm mùi lục bình. Nó có hơi tê tê nhẹ cái đầu lưỡi. Cái này chấm mắm kho ăn rất là đã. Hồi nhỏ dưới quê mình á, hay đi ra hái bông lục bình với cái đọt lục bình này về nấu canh chua. Nấu canh chua cũng ngon lắm. Cái này của con hơi đen rồi đúng không? Chú ba kêu là phải lựa cái ngó trắng ăn mới được mọi người. Ngó đen này ăn nó không ngon bằng, ăn cũng được mà không ngon bằng, cho nên mình sẽ thả nó về thiên nhiên, mặc dù là biết nó cũng chả sống được đâu. Mình sẽ kiếm một cái ngó trắng để quay cho mọi người. Tức quá. Cây lục bình đây nè, cuối cùng con cũng nhìn thấy. Đây là cây lục bình chúa, nó ra 2 cái ngó, là nó ra 2 cây con của nó. Thì cái ngó trắng này mình sẽ bước về mình làm chua. Không những là 2 đâu, ở bên đây mình còn nhìn thấy. Sao mày dài vậy? Đây, còn một cây nữa là 3. Xin lỗi mày, ta đã chia tách gia đình của mày ra. Mình bắt được 3 con lục bình con, nó có 3 cái ngó trắng. Cái ngó này về có thể muối chua được, có thể làm được nhiều món ăn ngon. Chú ba kêu là nước vô trong xuồng thì giờ phải tạt nước ra. Ngộm để hỏi 2 chú cháu về nhà ướt nhẹp. Ngó mình dùng dao chơi dao cho nhanh hay chú bà? Chứ còn tay lại thì lâu. Lục bình đó mọi người, nó sẽ mọc rất là nhiều, cho nên thiệt ra là ở miền Tây người ta còn khuyến khích khai thác lục bình để mà làm thực phẩm hoặc là làm những cái đồ thủ công mỹ nghệ. Tại vì tụi nó mà mọc bít sông thì nó sẽ cản trở giao thông đường thủy. 2 chú cháu sẽ đi vô trong bờ lại để mà làm ngó lục bình nấu chua, để làm muối chua ngó lục bình, với lại lấy mấy cái đọt lục bình để mà nấu thành món ăn. Mọi người chờ xíu nha. Đây, mọi người có thể thấy là mấy cây lục bình mà nó trôi chơi dơ mình nó thì nó lùm thịt kia nữa kìa. Nhưng mà ví dụ mà nó xếp gần nhau á, nó không có ánh nắng nhiều á thì nó sẽ bắt đầu dương cao lên, tại vì tụi nó phải đi lên cao để tranh giành ánh nắng với nhau á. Cho nên khi mà mình muốn lấy lục bình để mà làm đan thủ công mỹ nghệ thì mình phải rào tụi nó lại sát, hoặc là lùa tụi nó vô một góc để cho tụi nó mọc sát với nhau thì tụi nó mới dài mới cao được, thì làm nó mới đẹp, mới đủ tiêu chuẩn để làm. Ở kia có một cái tàu lớn. Thông thường thì những cái ghe xuồng tàu lớn thấy những cái xuồng nhỏ vậy người ta sẽ hạ máy xuống chậm, hạ tốc độ lại để mà nhường nhau, chứ nếu không là thôi,
Đây là phần mấy cái cây lục bình mà chú ba đang phơi cho nó héo héo. Mình phơi mấy nắng thì nó mới héo rồi chú ba? 4 năm nắng. Khi mà nó đủ héo rồi thì mình sẽ đem vô mình đan thành những cái đồ thủ công mỹ nghệ. Giờ nó cũng khô nè. Dạ thêm ba. Được nhiêu rồi? Được nhiêu đây đọt non mà còn ngó ở dưới xuồng nữa. Đây là ngó nhỏ nè, ngó non nè. Rồi trên cái cây nó còn cái phần đọt non nữa. Là mình ăn được 2 cái. Lúc mà cao điểm nhất nhiều nhất là một ngày mình hái được mấy ký? Cái này đây hả? Dạ. Như mình làm buổi ví dụ như 2 tiếng đồng hồ. 2 tiếng đồng hồ chắc cỡ khoảng 3 kg. 2 tiếng đồng hồ mình hái được 3 kg rồi vô mình là ngồi làm. Đặt gì cho người ta. Dạ. Hồi nãy á, chú ba nói con là 20.000 ký, là 20.000 ký lặt ra rồi hả? Dạ. Tím ba. Mọi người ơi, 20.000 một ký là phải lặt ra như vậy rồi nha. Chứ còn như vậy là người ta không có mua đâu. Tao không mua gì đâu. Cho nên nghe 20.000 ký tưởng dễ ăn lắm, thấy cái rổ nặng nặng, cuối cùng về lặt ra mọi người thấy không? Lấy có một phần này còn bỏ 9 phần. Cái này đúng kiểu là của 1 đồng công 1 nén luôn á. Mình tốn công nhiều hơn. Tốn công nhiều hơn. Dạ. Không có Tốn nhiều tiền trồng. Không có tốn công trồng. Ủa ra không có gặp tôi nhúc sao không hái à? Dạ rau nhúc nó chết queo rồi. Nó lụi hết rồi. Bây giờ khoai và chú ba sẽ đi câu cá mọi người ơi. Mình thả xíu mồi nhử nó lên hả chú ba? Rồi, thả xíu mồi nhử mấy con ở dưới lên. Con nhìn thấy một con cá chê. Miếng ổi hả chú ba? Miếng khế. Sao mấy con cá này dễ dãi trời. Hồi hộp. Mồi khế là chắc cá tai tượng nó ăn nhiều hơn. Dạ. Ý. Cá tai tượng nhỏ. Bỏ lại cho nóc nó đi. Đồ chắc dễ gì. Khôn lắm. Để con nhỏ nó ăn vậy. Nó ăn ở dưới mình cũng không biết được. Tạm thời cho nó nằm đỡ đó ha chú ba. Cho nó nằm đỡ đi kiếm con khác nó bự không? Dính không? Sợ nó không dính á. Hay lắm. Mấy con lớn nó khôn hơn rồi. Ông ăn cũng dữ lắm mà tại ông công nha. Đó. Nó để ngồi nổi mới được. Chìm nó đâu ăn. Hồi hộp chờ đợi. Nó trồng không nó ăn. Trời bên đây đang nổi không câu. Nãy có thấy cái căn đó không? Bên đó có chê nhiều. Trời dở quá. Đây có một con nhảy lên cái nó báo động cho toàn quân đi trốn rồi. Đi theo ổng chết. Để mồi nó nổi. Đó con nào ăn rồi đó. Ê ơi. Thả ngay chỗ luôn rồi đó. Hãy ăn đi đừng ngại ngùng. Đấy. Hình như nó gị gị rồi đó.
Trời ơi, sảy mất tiêu. Vậy là nghỉ luôn rồi. Đấy. Để cho nó gịt không. Ơi, nó quấn bên kia. Rồi, nhận lấy hả? Chưa đâu. Vậy bắt kẹt cho chị. Trời, nó ra ngoài nãy nó kẹt gì? Nhà bẻ thôi, kẹt phải nó chích. Vô bây giờ nè. Nó chích. Chút gì lên đi. Rồi bắt mẹ nó đi, không có dính nữa đâu. Dạ. Bên đây là nước muối, còn bên đây là cái phần ngó lục bình lúc nãy hai chú cháu hái. Cái đầu với cái đít mình cắt đi hả thím ba? Mình tùy cho nó bằng. À. Chứ cái đó vẫn ăn được mà đúng không? Được, nhưng mà nó bằng lại có đẹp. Dạ. Bỏ hũ để cho nó đều. Cái nhọn nhọn vô giờ thấy xấu. Dạ. Mình gọt này mà không để ý là bay miếng da luôn á. Ba cái giờ tay. Thím ba có bị bay da tay bao giờ chưa? Không. Chưa bao giờ luôn. Mình cầm gì đâu có bao bay được. Cầm gì mình gọt đây nè, đó. Gọt cái gì đâu có xếp trong tay thấy không? Mình ngâm muối cho nó đừng đen hay sao thím ba? Ngâm cho nó thấm, nó không có bị. Mình nhồi cho lâu lâu rửa vài nước với làm chi không? Để cho nó đừng có cái độ ngứa, nó có cái lục bình này nè. Cái ngó lục bình mà mình không ấy là nó hơi tê tê đúng không? Nó tê Dạ. tê. Ai ăn không quen là tê tê á, còn mình ăn, con ăn quen thì con thấy cũng không sao, tại vì nó không có giống như môn, nó hơi tê xíu à. Cái ngó lục bình đó mọi người chỉ lấy những cái mà có màu trắng trắng xanh xanh vậy thôi, còn ví dụ như cây này mọi người sẽ thấy nó hơi đỏ đỏ nè, cây này cũng đỏ luôn hả thím ba? À, như cây này cũng đỏ nè, cái này là coi như là nó bị thâm thâm chính giữa luôn rồi, là không lấy được. Thứ nhất là vì nó xấu, thứ hai là vì nó ăn cũng không ngon, cho nên phải bỏ đi. Chắc mấy cây này con hái á thím ba ơi. Tại nãy con hái có mấy cái đen đen. Ổng cũng thấy. Nó thấy gì cũng bỏ bộ à. Nhìn nó trắng trắng giống như mấy khúc mía nhỏ nhỏ. Thơm. Đây là con cá lúc nãy câu. Cái này mọi người phải rửa kỹ bằng nước muối và rửa nhiều lần để cho nó đỡ cái hăng hăng tê tê ngứa ngứa. Mình phải rửa mấy nước như vậy mới được ha thím ba? 3-4 nước. Dạ. Tết mà mình làm một ngày cả 10 mấy ký chắc là nó phồng tay mình luôn á. Tay mình cứ ngâm nước suốt. Ngày suốt luôn. Dạ. Có khi 10 mấy 20 kg mình làm đêm luôn. Thì có ai phụ thím bao? Có cả nhà làm. Dạ. Thì coi như mình được cái mùa Tết. Ta gọt rồi tiếp mình trẻ mình chỉ làm giấm đường. Dạ. Dạ. Trời ơi. Không bị đụng đâu. Cao quá, nhà này đâu ai cao hết chứ. Mình vừa mới đụng đầu ở trên này. Đập nước đá xong rồi ướp vô trong đây. Mục đích là cho nó giòn. Và mình ướp khoảng 15 phút ha thím ba. Xong. Dạ. Giờ mình làm gì tiếp ta? Lên làm lỏng không? Dạ. Cạo cá rửa lại cái ha. Dạ. Vô trái này thấp này nha. Dạ. Không đụng đầu nữa đâu, con Cúc kinh nghiệm rồi. Giờ mình mận cái sạch lại. Hồi nãy chú ba cạo dãy rồi hay sao á? Ta giữ cạo rồi mới làm sạch lại. Cá tai tượng này nếu mà mọi người ăn mà kiểu chiên xù á thì để nguyên dãy. Hồi trẻ thì thím ba làm cái gì? Trẻ thì ở nhà mình làm. Hồi
hồi đó Thím đi làm. Dạ. Đi làm bên phòng y tế của tỉnh á. Dạ. Rồi sao chú với Thím gặp nhau? Cái người ta làm mai chứ không có. À, hồi xưa làm mai ha. Dạ. Ở nhà làm nghỉ đi. Chú ba đang phơi lục bình, phơi 4 năm nắng vậy cho nó khô, xong rồi sẽ đem lên đan đồ thủ công mỹ nghệ, đan mấy cái hộp, mấy cái thùng, mấy cái giỏ nhỏ nhỏ. Mà mùa này mưa phơi cực ha chú ba. Đem ra đem vô hoài. Dạ, đem ra đem vô hoài. Khoai với lại Thím ba sẽ đi hái rau, có rau gì thì ăn lẩu rau đó. Đâu ăn cả trời được hả? Con ăn được hết trơn. Được không? Dạ được. Minh thiên luôn. Rau cải trời là rau mà hồi xưa gọi là kiểu tập tàn á, luộc lên chấm ăn cũng ngon lắm. Dạ. Dữ lắm. Cặp nó không dám hái. Hái trời gì mới biết ăn không? Con ăn được hết trơn. Đó, trong phòng có thấy không? Dạ. Ở đây người ta cũng làm đan lục bình nhiều ha Thím ba. Này của mình phơi luôn ha. Ở trên kia cũng của mình luôn. Của người ta. Dạ. Hả? Quay lục bình. Có mấy chị trong nhà hỏi đang quay gì. Bây giờ thì mình sẽ hái rau chạy trước. Con hái luôn nha. Đặt non là được ha. Hái sâu luôn không hay là hái cao cao luôn? Dạ. Nó cũng già già rồi ta. Đây nè mọi người, cái lá này cũng được, hoặc hái cái đọt cũng được. Cái rau này hồi xưa mẹ mình khoái lắm. Mẹ con hồi xưa là hay hái về ăn lắm. Nha, phải nấu chín ăn mới được nha. Ăn sống ăn sống mũ mà. Đâu ăn sống này, ta không ăn sống. Không ăn sống được, ăn sống lại á phải luộc lên. Ăn chín mới được. Mấy cái cây rau này mọi người là kiểu gọi là rau rừng cũng đúng, tại vì nó mọc dại thôi. Cũng ít ai trồng lắm, không có ai trồng luôn á. Mà bây giờ thì bắt đầu nó giống như đặc sản, giờ người ta cũng bắt đầu bán mấy chục ngàn ký á. Nè cái đọt non này nè. Ê, rồi gãy mất tiêu rồi. Đây là phần lá non nè mọi người. Còn đây là cái phần ngó. Cái ngó này nó sẽ mọc ra một cái nhánh mới, còn cái lá này nó chỉ là cái lá thôi. Ngó này thì còn hơi nhỏ nên chừa lại. Chơi ngon chứ. Hơi bứt luôn à. Thím ba kêu là chừa làm chi, nó ngon muốn chết. Bứt nó luôn. Tại con tưởng nó là mình nhỏ nhỏ mà mình chừa. À, ở mọc nguyên rừng đó mọi người. Mấy cây chạy này là kiểu nó cứ mọc tự nhiên vậy thôi. Mà bây giờ thì nó cũng ít hơn rồi. Hồi xưa kiểu mấy cái đất trống rừng tràm, rừng này nọ nhiều á, thì nó mọc dại nhiều. Mấy cái này hãy ở xa xa cho nó non về khỏi lặt. Tại vì cứ qua ngày là nó già, nó mọc cây đọt mới rồi mọi người. Nhìn này ghê không mọi người, thấy giống con sâu không? Cái này từ xa nhìn nó con y chang như con sâu đo đúng không? Nhưng không, nó là đồ ăn đó mọi người. Mày là sâu đo. Đây này, nhiều lắm. Cái này là mất công hái rồi. Ai mà ở gần đây chịu khó ra hái là có một bữa rau ăn à. Đi ăn. Nhiều rau nữa lắm. Hai thím cháu mới lướt qua một vòng thôi, tàn sát nguyên vườn cây chạy. Cái này nhiều người đọc là đọt chọi, nhiều người đọc là đọt chạy. Chọi cũng là nó. Con sâu. Ơi con sâu bự chạng luôn. Sao thím ba hay vậy? Nhưng mà nó chết rồi, thím ba đã tiêu diệt nó trong phút chốc. Dạ đi hái rau chạy. Giờ thì ngoài vườn của thím ba nhiều rau nha mọi người. Ở dưới này mọi người thấy là rau diếp cá.
Đây là rau cải trời. Ôi cái này hơi già rồi. Cải trời này nè mọi người, mình luộc ăn nè, hoặc là nhiều khi hái nấu canh rau tập tạng cũng ngon. Hồi xưa nhà mình hay nấu với lại tôm khô, tép khô á. Đó. Trời ơi, mình hái nó hơi bị ấy. Vì quá nhiều nên thím ba kêu là hái non non thôi, nó sẽ mọc lại. Dạ. Nhiều quá không ăn. Cải trời. Đây các cô kia. Ăn cải trời cho cải trời luôn. Một không canh nắng ngon. Nó ăn cái thứ này. Hình như con hái hơi bự. Hay kệ cũng ăn được hết á. Dạ. Đấy, cây này là cây cắt lồi. Đó, nó đi ngang rồi đó. Đấy. Biết đủ thứ cây hết. Cái cây cắt lồi này là để ăn bánh xèo. Cuốn ăn bánh xèo ngon lắm. Giòn kinh khủng. Gạch nữa đó. Con người miền Tây mà. Dạ. Mọi người đừng có coi thường nha, cái vườn của thím ba rất là nhỏ nha. Bên kia có gốc ớt nè. Bên đây có bên đây có cải trời, bên đó có rau diếp cá, phía bên đây có trồng rau ngò ôm. Đó, cũng đủ rau hết trơn chứ đâu thiếu đâu. Dạo qua vòng lại có rau ăn rồi. Giờ mình chất vô keo. Sau rồi mình chế cái giấm đường này. Giấm đường là mình pha mình nấu lên hả thím ba? Mình nấu giấm đường, miếng muối vô. Dạ. Mình nấu giấm vô nó chào. Keo đó là keo làm mấy bữa trước ha, giờ mình bỏ chung vô luôn. Dạ. Ăn hồi ăn không? Dạ. Cho con miếng cũng được. Mà giờ chưa ăn được đúng không? Đó. Giờ chua luôn hả? Vậy cho con cục đi. Con cảm ơn. Giòn, chua chua. Đó, con thấy nó chua dữ lắm rồi á. Này là con nghĩ là bỏ tủ lạnh được rồi. Chua, thơm tỏi với lại thơm mùi ớt. Cái này mà ăn cơm mà có cái này ăn kèm đã lắm mọi người ơi. Tự nhiên ăn cái này cái con thèm ăn thịt kho trứng á, thịt kho rượu á. Cái ăn giống như Tết vậy á. Hèn chi là Tết người ta mua đắt là đúng rồi. Có một miếng nữa. Thầy nhắc tốt qua con mới làm được. Mà nó chua vậy rồi ha, tại do giấm nó thấm vô đúng không? Dạ. Thím ba múc một mớ là cho mình luôn. Hồi mình ăn kia mình nấu ăn này. Mà ăn cái này vô cái kiểu mình bị chảy nước miếng á, mà hồi mình ăn cơm ngon hơn. Khổ lắm chứ. Đây, hũ ủ mẻ. Thấy không? À, cái này mình ủ bằng cách nào hả thím? Mình xin của anh ta. Xin con mẹ đúng không? Xin mẹ về người ta cái mình để cơm nguội vô. Là xong. Cơm nguội mình ủ để mình bóp nước xong cái mình lấy. Dạ. Thơm dữ trời, thơm mùi giống như mùi cơm rượu á mọi người. Nó lên men. Nhưng mà nó không phải lên men rượu mà nó sẽ lên men chua. Đó là lý do mình sẽ dùng cơm mẻ để nấu lẩu chua. Rồi mình lên nhà trên mình nấu đi. Dạ. Thím ba nói là đi lên trên này nấu cho sáng sủa. Mẹ nó sôi lên nó nghe mùi chua rồi đó. Bỏ cá vô. Mình sẽ bỏ cá vô. Bắt đầu có đuôi trước đi. Dạ. Các bầm nhóc cái tên nữa, bầm vô nó đâu có ngon. Đó, nó còn ăn được không? Rồi mình ăn muối ớt đi ha. Dạ. Rồi cho xíu muối vô nè. Nấu canh chua là phải có đường. Dạ đúng rồi, sôi rồi đó. Nấu chua phải có đường. Canh chua là phải mặn ra mặn, ngọt ra ngọt nha. Chứ mà nêm là lợ là nó không ra. Tình hình là cái nồi nó bự hơn con cá mọi người ơi.
Con cá nó bự hơn cái nồi. À đúng rồi. Cái nồi nó nhỏ hơn con cá. Nói lộn. Cho nên con cá nó bự quá nên nó lòi ra ngoài. Lấy cái bự hơn không? Đó. Rau trong vườn không á mọi người, không có mua cọng nào luôn á. Ở đây thì có bông đọt lục bình, ngò rau chạy với lại cải trời. Lấy ly đi như này. Mọi người ơi, Thím Ba rủ uống bia. Được không? Dạ được. Ăn nói gì chơi bậy. Dạ. Nói gì vậy? Nhưng mà Thím Ba cũng uống đúng không? Dạ. Cái gì chơi à? Ở nhà Thím Ba với chú Ba có hay nhậu không? Không. Có khách nó nhậu ha? Có khách nữa. Dạ. Mà nhậu ít cái đâu có dám nhậu gì đâu. Mình bỏ củ cá vô luôn nha. Dạ. Ôi con cá nó ra ít mỡ nè mọi người thấy không? Nó hơi cái mỡ cá. Dạ. Cá mập lù. Bỏ rau vô nha. Dạ. Cái này là lục bình ăn nhất nách luôn. Ở phía sau ai treo cái dàn chai đó vậy Thím Ba? Anh nó chơi à. Làm trang trí hả? Chơi à. Rồi bỏ ngò vô cho nó có mùi vị của ngò. Ngò Nó ôm. phải là có ngòm vô nó mới phải là cái mùi Mẻ. Dạ. Này mình được trái khóm này ha. Rồi chạy. Rau chạy nè. Vô. Yeah. Rồi. Vô. Con cảm ơn. Ngon quá. Ngon mà rùng mình luôn. Rồi mình sẽ ăn thử. Đi, thấy cho ngon không? Đây là đọt lục bình Thím Ba mới gấp cho mình. Chấm một xíu muối ớt nè. Chạy này chắc đông nữa. Giòn, bùi bùi. Mà nó thấm cái nước mẻ chua chua. Đây, nó chạy. Dạ con cảm ơn. Lâu lắm rồi mới ăn đọt lục bình lại á. Ngon Thím Ba. Ăn đi con, ngắp ăn đi. Giờ mình sẽ ăn qua rau chạy. Tới thì ta nghĩ mình hốt lại. Thôi mốt cô cháu mình, Thím cháu mình mở tiệm bán đi Thím Ba. Bán lục bình không? bán lẩu lục bình. Ngon. Con công nhận là lục bình thì ngon á. Cái đọt nhỏ nhỏ này ăn ngon á. Dạ. Mấy cái rau chạy mà dài dài là con không quen tay á. Nãy con hát có mấy cọng dài dài. Còn cải trời nữa. Cải trời. Dạ đúng rồi. Quên. Trời mình đưa lên cho thèm chứ. Rồi, rau cải trời. Cải trời. Mấy cái rau này đâu phải là lên ra chợ mua là được đâu. Đâu phải lúc nào cũng có đâu. Ở đây vùng này đâu có kinh nó 2-3 cây gì trồng nó lên. Dạ. Đó, cải trời. Dạ con cảm ơn. Đây là rau cải trời nè mọi người. Lâu rồi mới ăn. Thường chỉ về quê mới ăn thôi. Chứ ở Sài Gòn kiếm mua khó lắm. Cải trời thì giòn giòn, sực sực. Có cái mùi thơm nhẹ nhẹ. Mùi thơm rất là đặc trưng nha.
Lâu lắm rồi mới ăn rau cải trời lại á. Hồi xưa ở dưới quê là hay ra vườn hái rau cải trời để nấu canh rau tập tàn hoặc là luộc ăn. Ôi Hiếm ba vừa mới bỏ cho mình một miếng cá. Hiếm ba ăn đi, cứ gấp cho con hoài vậy. Mình sẽ thử chấm cái cá này. Thịt cá rất là béo, có cái vị cay cay của muối ớt. Mà cá này nấu với mẻ cũng rất là hợp nha mọi người. 2, 3, vô. Ê, lại bỏ cho con. Hiếm ba ăn đi, Hiếm ba ăn đi. Ăn thử con cá chú ba câu coi ngon cỡ nào. Dạ dạ. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.